Bạn đã học về Object Localization, tạm dịch, đỗ sao xác định vị trí vật thể đỗ sao, cũng như Landmark Detection, tạm dịch, đỗ sao phát hiện điểm mốc đỗ sao. Bây giờ, hãy cùng xây dựng một thuật toán Object Detection, tạm dịch, đỗ sao phát hiện vật thể đỗ sao. Trong video này, bạn sẽ học cách sử dụng ConNet, Convolutional Neural Network, để thực hiện phát hiện vật thể bằng cách sử dụng một phương pháp gọi là Sliding Window Detection Algorithm, tạm dịch, đỗ sao thuật toán phát hiện cửa sổ trượt đỗ sao. Giả sử bạn muốn xây dựng một thuật toán phát hiện xe hơi, đây là những gì bạn có thể làm. Bạn có thể bắt đầu bằng cách tạo một tập huấn luyện được gắn nhãn với X và Y, với các ví dụ về xe hơi được cắt xén cẩn thận. Đây là một hình ảnh X, có một ví dụ dương tính, có một chiếc xe, có một chiếc xe, có một chiếc xe, và sau đó có một chiếc xe khác, có một chiếc xe khác. Và với mục đích của chúng ta trong tập huấn luyện này, bạn có thể bắt đầu với những hình ảnh mà tôi sẽ gọi là được cắt xén cẩn thận, nghĩa là về cơ bản X chỉ là xe hơi. Vì vậy, bạn có thể chụp một bức ảnh và cắt xén, và chỉ cắt bỏ bất cứ thứ gì không phải là một phần của xe hơi. Vì vậy bạn sẽ có được một chiếc xe hơi ở trung tâm và chiếm gần như toàn bộ hình ảnh. Với tập huấn luyện được gắn nhãn này, bạn có thể huấn luyện một mạng ConNet. Nhận đầu vào là một hình ảnh giống như một trong những hình ảnh được cắt xén cẩn thận này, và sau đó nhiệm vụ của ConNet là xuất ra Y, E0, E1. Đây có phải là một cuộc gọi hay không? Khi bạn đã huấn luyện xong ConNet này, bạn có thể sử dụng nó trong phát hiện cửa sổ trượt. Vì vậy, cách bạn làm điều đó là nếu bạn có một hình ảnh thử nghiệm như thế này, những gì bạn làm là bạn bắt đầu bằng cách chọn một kích thước cửa sổ nhất định mà tôi đã trình bày ở đó, và sau đó bạn sẽ nhập vào ConNet này một vùng hình chữ nhật nhỏ. Vì vậy, chỉ lấy hình vuông màu đỏ nhỏ này, nhập nó vào ConNet và yêu cầu ConNet đưa ra dự đoán. Và có lẽ đối với vùng nhỏ đó trong hình vuông màu đỏ, nó sẽ nói không, hình vuông màu đỏ nhỏ đó không chứa một cuộc gọi. Trong thuật toán phát hiện cửa sổ trượt, những gì bạn làm là sau đó bạn xử lý đầu vào một hình ảnh thứ hai. Bây giờ được giới hạn bởi hình vuông màu đỏ này được dịch chuyển một chút và đưa vào ConNet. Vì vậy, bạn đang tăng tốc độ chỉ khu vực của hình ảnh trong các ô vuông màu đỏ của ConNet và chạy ConNet một lần nữa. Và sau đó bạn làm điều đó với hình ảnh thứ ba và cứ tiếp tục cho đến khi bạn trượt cửa sổ qua mọi vị trí trong ảnh. Và tôi đang sử dụng một bước xài khá lớn trong ví dụ này chỉ để làm cho hình ảnh động chạy nhanh hơn. Nhưng ý tưởng là bạn về cơ bản đi qua mọi khu vực có kích thước này và chuyển nhiều hình ảnh nhỏ đã cắt vào ConNet và yêu cầu nó phân loại 0 hoặc 1 cho mỗi vị trí tại một số bước xài. Bây giờ, sau khi thực hiện việc này một lần với việc chạy cái được gọi là cửa sổ trượt qua hình ảnh, bạn sẽ lặp lại nó nhưng bây giờ sử dụng một cửa sổ lớn hơn. Vì vậy, bây giờ bạn lấy một vùng lớn hơn một chút và chạy vùng đó. Vì vậy, hãy thay đổi kích thước vùng này thành bất kỳ kích thước đầu vào nào mà ConNet đang mong đợi và đưa nó vào ConNet và yêu cầu nó xuất ra 0 hoặc 1. Và sau đó trượt cửa sổ lại một lần nữa bằng cách sử dụng một số bước xài và cứ tiếp tục. Và bạn chạy nó trên toàn bộ hình ảnh của bạn cho đến khi bạn đến cuối. Và sau đó bạn có thể làm điều đó lần thứ ba bằng cách sử dụng các cửa sổ lớn hơn và cứ tiếp tục, phải không? Và hy vọng là nếu bạn làm điều này, miễn là có một chiếc xe hơi ở đâu đó trong hình ảnh, thì sẽ có một cửa sổ. Ví dụ, nếu bạn đang chuyển cửa sổ này vào ConNet, hy vọng ConNet sẽ xuất ra một cho vùng đầu vào đó. Vì vậy bạn phát hiện ra rằng có một chiếc xe ở đó. Vì vậy, thuật toán này được gọi là phát hiện cửa sổ trượt vì bạn lấy những cửa sổ này, những hộp vuông này, và trượt chúng trên toàn bộ hình ảnh, và phân loại mọi vùng hình vuông với một số bước xài là có chứa xe hơi hay không. Hiện tại, có một nhược điểm rất lớn của phát hiện cửa sổ trượt, đó là chi phí tính toán. Bởi vì bạn đang cắt xén rất nhiều vùng hình vuông khác nhau trong hình ảnh và chạy từng vùng đó một cách độc lập thông qua ConNet. Và nếu bạn sử dụng một bước xài rất thô, một bước xài rất lớn, một kích thước bước rất lớn, thì điều đó sẽ làm giảm số lượng cửa sổ bạn cần phải đi qua ConNet, nhưng độ chi tiết thô hơn đó có thể làm giảm hiệu suất. Trong khi đó, nếu bạn sử dụng độ chi tiết rất mịn hoặc bước xài rất nhỏ, thì số lượng lớn của tất cả các vùng nhỏ này đi qua ConNet, có nghĩa là có chi phí tính toán rất cao. Vì vậy, trước sự trỗi dậy của mạng Neuron, người ta đã từng sử dụng các bộ phân loại đơn giản hơn nhiều,
Như bộ phân loại tuyến tính đơn giản trên các đặc trưng được thiết kế thủ công để thực hiện phát hiện vật thể. Và trong thời đại đó, vì mỗi bộ phân loại tương đối rẻ để tính toán, nó chỉ là một hàm tuyến tính phát hiện cửa sổ trượt chạy ổn. Đó không phải là một phương pháp tồi, nhưng với con net, bây giờ việc chạy một tác vụ phân loại duy nhất tốn kém hơn nhiều và trượt cửa sổ theo cách này là không khả thi. Và trừ khi bạn sử dụng độ chi tiết rất mịn hoặc bước xài rất nhỏ, bạn sẽ không thể định vị chính xác các vật thể trong hình ảnh. Tuy nhiên, may mắn thay, vấn đề chi phí tính toán này có một giải pháp khá tốt. Cụ thể, bộ phát hiện vật thể cửa sổ trượt có thể được triển khai tích chập hoặc hiệu quả hơn nhiều. Hãy xem trong video tiếp theo cách bạn có thể làm điều đó.